Chào mọi người nhá, chào mừng mọi người đến với kênh của mình. Hôm nay mình đặt 3 mô hình này sát nhau để mọi người có thể hình dung được rõ vị trí cũng như là cách bố trí của 3 căn nhà như thế này. Căn đầu tiên là căn cái lá. Căn này là cái căn mà mình đang thi công rồi. Hiện tại mình đang ngồi trong chính căn cái lá. Nó rất là to, lên thực tế nó sẽ to hơn này rất nhiều. Căn tiếp theo là căn này. Một cái lá dài hơn và nó uốn cong như thế này. Và thứ ba đó là căn hình trái tim, xếp như này cho nó dễ nhìn, nhưng mà thực chất ấy, là nó sẽ phải như thế này. Nếu mà xét về tỷ lệ thì căn trái tim này so với hai căn này nó đang hơi to một tí. Bởi vì cái căn này mình làm tỷ lệ nó to hơn, nó sẽ phải nhỏ đi một chút thì nó sẽ đúng tỷ lệ hơn. Nhưng mà về vị trí và view tổng thể của 3 căn sẽ là như thế này. Nó đều có view hướng ra suối, mặt này ra suối này, mặt này view ra suối, mặt này view suối. Chính là con suối phía đằng sau mình đây. Đó, mọi người có thể nhìn thấy là khi mà thiết kế tổng thể cũng như là thiết kế ý tưởng của từng căn này, mình ưu tiên không gian thiên nhiên, ưu tiên không gian mở, ưu tiên những yếu tố gì mà nó thuộc về thiên nhiên. Tất cả những cái kiến trúc này nó đều là kiến trúc dạng như kiểu là phỏng sinh học. Nó rất mềm mại như những chiếc lá. Và như mọi người thấy là đây là những cái cấu trúc của những ngôi nhà này mình đều thực hiện nó bằng tre. Nó rất là sinh thái, thậm chí là từ sàn. Chỉ duy nhất đó là phần móng và phần sàn của tầng 1 là bằng bê tông, còn lại là sàn tầng 2 cũng bằng tre, cột bằng tre, kèo mái bằng tre hết. Khi mà mình thiết kế và sắp xếp bố cục những cái vị trí những căn này, cái mà mình muốn hướng đến đó là không có một căn nào nó có sự trùng lập, tức là nó đều có sự khác biệt. Căn này là một hình khác, căn này là một hình khác, căn này một hình khác, và tất cả những cái căn khác ở trong dự án này mình cũng đều làm như vậy. Nó sẽ đều có sự khác biệt, nó sẽ không có căn nào giống căn nào. Mỗi một căn tạo nên một cái vẻ riêng, một cái nét riêng, một cái sự độc đáo riêng. Tại sao như vậy? Có nhiều người sẽ cho rằng là tại sao mình lại thiết kế mà nó không đồng bộ với nhau như vậy? Tại sao không thiết kế module một căn copy ra, đúng không? Nhưng mà cái quan điểm của mình với dự án này nó lại là như vậy. Quan điểm của mình với dự án này khi mình đặt bút, mình vẽ, mình thiết kế, phác thảo những ý tưởng như vậy, đó là mình không muốn có sự sao chép tất cả những căn này. Mỗi một vị trí trên một khu đất nó có những cái gốc cây, có những ngọn cỏ khác nhau và nó cũng có những cái vị trí khác nhau. Vì vậy mà cái cảm xúc tại mỗi vị trí này nó đều khác nhau. Bây giờ mình sẽ cầm 3 căn này đi xuống dưới và để nó sát bờ suối. Mình đặt từng căn tại đúng vị trí của nó. Trên tay mình là 3 mô hình của 3 căn. Đầu tiên là căn chiếc lá, chính là căn nhà mà mình đang thi công rồi. Mình sẽ đặt mô hình này ở đây. Đó là căn chiếc lá. Tiếp theo là căn này. Như ở video lần trước mình nói, cái căn này nó là căn một cái lá nhưng mà nó hình dài như này. Và vị trí của nó chính là ở đây. Hiện tại mình đã chuẩn bị những cái trụ móng để dựng lên cái căn như này. Và cái vị trí lõm, vị trí khuyết lõm ở đây chính là vị trí cây vải này. Mình sẽ làm sao để giữ được cây vải này. Có thể là chỉ là cắt đi một cành này thôi. Đó, nhưng mà cái cành này, cành chính này và cành này sẽ giữ lại để cho hình ngôi nhà nó uốn lượn xung quanh cây vải, giữ lại các cái cây xung quanh. Khi mình thiết kế những này mình muốn là tôn trọng mọi thứ thuộc về nơi đây, từ những cái gốc cây, ngọn cỏ. Tiếp theo là căn hình trái tim này, nó sẽ nằm bên này. Đây là vị trí căn hình trái tim này. Đó, mình đã chuẩn bị những cái trụ móng như thế này. Thực ra nhìn thì nó có vẻ hầm hố như này thôi, nhưng mà cái móng này của mình làm rất đơn giản nhá. Nó chỉ là một cái móng cốc cực kỳ đơn giản thôi. Và những cây tre sau này sẽ được liên kết vào cái phần thép này. Căn hình trái tim thì mình sẽ đặt ở đây. Và nó theo dạng như thế này để view ra suối. Bây giờ mọi người ra đây mình sẽ cho mọi người ngắm cái dòng suối. Nước rất là trong xanh và nước chảy hiền hòa quanh năm. Đương nhiên là mùa lũ thì nó cũng hơi nước to một chút, nhưng mà nhìn chung là rất là đẹp, dòng suối rất đẹp và nước trong xanh nhá. Thì những cái vị trí căn này, tất cả các căn này mình đều bố trí một cái bể bơi. Ví dụ như căn này, căn trái tim này thì bể bơi thì nói thì nó hơi sang, nhưng mà thực ra nó là một cái bể vầy, một cái bể ngâm. Căn trái tim này là làm bể ngâm để cho những khách hàng thuê ở đây sẽ là những cái cặp tình nhân yêu nhau nằm nghỉ dưỡng trong căn hình trái tim. Khi mà tắm ấy thì cùng nhau ngâm mình ở những cái bể như thế này. Diện tích nó nhỏ nhỏ như này thôi nhưng mà nó phù hợp. Còn căn bên này thì mình sẽ nói thêm khu vực bể bơi của nó. Đây.
Đó, căn này thì bể bơi của nó ở đây. Diện tích của bể bơi này nó khoảng tầm 10 mét vuông. Và nó cũng đều view suối. Mọi người nhìn ở trên mô hình sẽ thấy rất là rõ. Nó như thế này. Bể bơi nằm ở đây. Thì ở trên thực tế mình đã chuẩn bị sẵn ở đây rồi. Bể bơi nằm ở đây. Căn này thì khi mà mình đặt bút mình vẽ, mình đã hình dung ra cái ngôi nhà nó như thế này. Và ngay từ khi mình đặt bút mình vẽ phác thảo, mình đã cho đào móng luôn. Phần móng xong thì mình mới làm mô hình. Và sắp tới là sẽ chuẩn bị dựng cái căn này. Thì mình sẽ dựng hai căn này cùng một lúc. Tiếp theo là cho mọi người thăm bể bơi của căn chiếc lá. Bể bơi căn chiếc lá thì nó nằm ở mũi chiếc lá này. Và nó chính là vị trí này. Mình cũng đã đào hết ở đây rồi. Sau này khi mà nói sau này thì hơi xa, nhưng mà chỉ vài hôm nữa thôi là mình sẽ cho xây bể bơi, cho xây cái bể vầy này để chuẩn bị các công tác làm nền và cảnh quan ở đây. Các loại cây mà mình lựa chọn để mà trồng ở đây, mình muốn ngăn cách giữa các căn này với nhau thì mình sẽ phải trồng các loại cây mà nó sẽ có nhiều tầng cây, tầng cao, tầng thấp và tầng ở giữa, để làm sao đảm bảo sự ngăn cách tốt nhất có thể. Ngoài ra thì mình lựa chọn thêm các loại cây nhiệt đới, ví dụ như là cây rong, cây chuối pháo. Tóm lại là rất nhiều các loại cây khác nhau thuộc hệ là cây thường xanh quanh năm để tạo ra được cái sự ngăn cách. Với thiết kế độc đáo của những căn nhà này, mình sẽ cập nhật thường xuyên những công đoạn thi công, những bước để thi công làm sao để tạo lên được kiến trúc mềm mại, không gian mở và các cách xử lý, vận dụng tính chất của vật liệu địa phương để liên kết với nhau cho phù hợp. Mình sẽ chia sẻ cho mọi người. Mọi người xem video nhớ subscribe kênh và chia sẻ video giúp mình. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.